Hello, xin chào cả nhà thân yêu của kênh Trọng Nhân Fit. Đây là cái máy anh em kỹ thuật mới gửi mình để mình tiến hành kiểm tra và sửa chữa và coi laptop này là laptop gì nha cả nhà. Đây là laptop Dell G15, cái dòng này là dòng AMD nha cả nhà. Nghe anh em nói là máy này của khách bị tình trạng là không lên hình. Bây giờ mình sẽ tháo ra mình kiểm tra và sửa chữa coi cái máy này bị gì, chúng ta bắt đầu. Let's go. Mình bắt đầu mình cấp nguồn nha. Cấp nguồn vào. Sau đó là mình kích nguồn. Đèn bàn phím đã lên nhé cả nhà. Máy đã kích nguồn được, đèn cấp lốc này sáng nè, không tắt nè. Nếu máy chạy thì chúng ta nhấn đây là nó sáng tắt, con này nó sáng luôn nè. Rút nguồn ra, lật mặt sau của máy. Đây mình sẽ tháo những ốc phía sau. Máy thấy đã có bung tem sẵn rồi nha, không biết có làm gì chưa. Sau khi tháo ốc xong giờ em sẽ mở cái mặt đèn này ra nha cả nhà, cái này từ chỗ này. Đây em sẽ mở từ phía trên nha. Bây giờ em sẽ cấp nguồn vào, em đo cái nguồn cơ bản như thế nào. Trước tiên thì em sẽ cách ly cái cục pin ra, cấp nguồn vào. Sau đó em kích nguồn. Bây giờ em sẽ tiến hành em đo nguồn cơ bản nha. Rồi em giờ ngay chỗ này là em biết tụ 3V 5V nè. Em đo thử coi. 5V có, 3V3 có. Đây là hai cái cuộn của tôi, cuộn pin. Đây là cuộn pin vào. Đây cuộn sạc pin thì ra hiện tại 18V. Ở đây là nguồn chip hay gì đây? Đây là nguồn card màn hình nha cả nhà, 1V8. Em đo nguồn CPU có 1V1 thì tất cả nguồn đã đủ. Giờ em sẽ nghi ngờ là do BIOS này lỗi. Giờ em sẽ tiến hành em tháo main này ra và em nạp BIOS thử nha. Ngay cái vị trí này có một con BIOS, con này chắc là nghĩ là cái con gom của card Vega thôi, chứ không phải của con BIOS. Tại dòng này con BIOS nó rất là cao, trung bình khoảng từ thấp nhất cũng là 8M, 8M cho tới 32M, chứ không có 16 này, 16 này chỉ có 8M thôi. Tiếp tục mình sẽ tháo cục pin ra nha, tháo tất cả ốc của cục pin ra. Vậy là mình đã lấy được cục pin. Giờ muốn tháo cái main phải tháo cái nắp này, tháo hai ốc trong. Sau đây có ốc nữa, hai con này là màu khác biệt. Vậy là ra nhé cả nhà. Con BIOS kia nó nằm bên mặt kia của main này. Giờ em sẽ tháo toàn bộ ra luôn. Đây cáp nguồn, tháo cáp ra luôn. Rồi bây giờ tới cáp màn hình nha, mình tháo cáp màn hình ra. Ok, cáp này vẫn keo. Mấy cáp liên quan thì mình cứ tháo hết. Cáp lan bên đây. Đây, cáp bàn phím, cáp led, cáp chuột. Đây cái M2 của khách. Rồi đây là card wifi. Hai nít 256GB, cái này cái M2. Cái bên đây Kioxia 256GB, vậy này nó chạy cái hai cái M2 256GB ha cả nhà. Bây giờ em sẽ tháo cái ốc của cái quạt ra luôn. Quạt nó còn dính gì nữa không? Nó dính với cái men. Rồi ốc quạt bên đây tháo luôn. Tháo này luôn. Sẽ tiến hành em tháo ốc men này cả nhà. Cái dấu mũi tên nè, em tháo. Đây dắt lo. Cáp em gỡ luôn. Hai ốc này không biết có dính không, tháo ra luôn đi. Nhấn nhẹ men lên thôi. Còn vấn đề gì không? Vậy là lên nhé cả nhà. Bo này nó có hai ốc dưới đây là cứng rồi, vậy là không sao. Đây nhân vật chính của em nói đây, còn BIOS nè, tên gì ngộ vậy, 74W12G. Đó giờ em cũng mới thấy con này luôn. Hãng Winbo thì nhiều, đa số là BIOS Winbo này chạy cho Dell rất là nhiều, nhưng mà cái tên của con BIOS này rất là lạ nha cả nhà, cũng mới thấy thôi. Giờ em sẽ tiến hành em lấy nguyên cụm màn hình để sang bên. Bây giờ bắt đầu em khò em lấy con BIOS này ra. Cái men này khá dày, nhiệt độ khá cứng nha cả nhà. Để BIOS vào cái máy chép gom của em. 3, 2, 1, go! Quá trình ghi BIOS đã xong ha. Tiến hành em lấy con BIOS ra. Và sau đó mình khò vào men. BIOS em đã hàng khò vào xong. Trong quá trình mà chờ cái mainboard này nguội thì sẵn đây em sẽ vệ sinh luôn cho sạch sẽ luôn.
Sau khi cái men này đã nguội rồi, nó giảm nhiệt độ nóng rồi, giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào nha. Bên đây là cái vị trí của kích nguồn, giờ em sẽ tiến hành kích nguồn thử. Ok, và chạy men đã kích nguồn nhé cả nhà. Đó, em thấy nó ăn dòng tăng rồi đó. Rồi em sẽ cắm bằng phím USB của em vào thử nha. Chúng coi máy có chạy không. Máy lên hình nhé cả nhà. Đây, nhấn num lock là cháy đèn, nhấn num lock tắt đèn. Vậy là men đã hoạt động rồi. Ok nhé cả nhà. Rồi đây là máy đã ăn dòng cao nè. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành nè, em reset nè. Control Alt Delete. Máy ăn dòng 0.98. Rồi máy ăn dòng 0.67, 69, 70, 67. Ok, vậy là đã chạy rồi cả nhà. Đây. Rồi. Vậy giờ em sẽ lắp vào máy em thử thôi. Ok nhé cả nhà. Lụm lụm. Rồi em sẽ lấy nguyên cái cụm màn hình này lên. Em cho cái mainboard này vào. Vào đúng vị trí rồi. Bây giờ em sẽ bắt những con ốc của mainboard vào để cho cố định nha cả nhà. Dắt nguồn để vào đây. Giờ trước tiên em sẽ gắn cái cáp kích nguồn nè. Xong. Nãy đây có một con ốc nữa, cái dấu mũi tên này ha cả nhà. Có thì em sẽ bắt ốc lại cho nó cố định, cho nó cứng chắc. Dưới đây. Cáp này sợ chậm chập em sẽ gắn luôn. Đúng vị trí em phá ngàm lại. Cái dắt quạt, cái quạt này nãy em tháo ra em không có gắn, bởi vậy hàng chi này không nghe nó quay. Bây giờ em sẽ gắn cáp màn hình vô nha cả nhà. Cáp này nó mỏng dễ hư lắm cả nhà, để ý nha. Để ngay rồi chúng ta đè mạnh vô. Cho thật là sát nha, sát rồi chúng ta đè cái ngàm móc này nè. Giữ cáp lại cho đừng có tuột ra đó. Xong, dán cái miếng keo vào lại. Ok. Bây giờ em sẽ cấp nguồn, sau đó em kích nguồn nghe cả nhà. Đó, em thấy cái dấu hiệu chớp ở đây. Ok, phật đeo nha cả nhà. Thành công nha cả nhà. Cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà đừng quên bấm nút like cho mình nha, để mình có nhiều động lực làm thêm nhiều video cho cả nhà. Còn cả nhà mà nếu chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình, và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Bây giờ nó sẽ báo nè, sạc là phải 180W nè. Hiện tại của mình là đang thử của cái máy mình chỉ có 90W thôi. Mình chọn continue cho nó lướt qua. Đeo rồi đúng luôn nha cả nhà, đeo G15 5515. Ok. Lụm rồi cấp chuột, rồi em chưa gắn cấp phím, chưa gắn lấy gì em bấm. Bây giờ em sẽ gắp máy lại hoàn chỉnh nha. Bây giờ em sẽ gắn lại những cái cổng cáp nè, cấp chuột nè, cấp led bằng phím nè, cấp bằng phím nè, cấp lo nè. Em sẽ dặn ốc lại hết luôn nha cả nhà. Chỗ này nè em chưa dặn ốc nè, em dặn ốc lại luôn. Con ốc của cái quạt nè em dặn lại luôn. Rồi ốc quạt bên đây luôn, ngay chỗ dắt nguồn này có cái nắp bảo vệ, mình dặn lại luôn. Đó, quan trọng cả nhà lúc tháo ra cả nhà để ý hay cả nhà gáp lại được thôi. Bây giờ mình sẽ gắn lại cái chỗ candid này, thì nãy nằm bên đây, sẽ gắn lại bên đây. Nãy nó có cái nắp này để chặn bảo vệ lại. Còn cái M2 bên đây nữa, gắn vào luôn. Bắt ốc lại nhé cả nhà. Còn cái card wifi nó nằm vị trí này thì mình gắn lại vị trí này. Kiểm tra cơ bản coi còn thiếu cấp gì nữa hay không, hoặc là thiếu sót gì không. Cơ bản đã đủ hoàn thành nhé cả nhà. Rồi giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn, mình test coi thử có vào Windows hay không nữa nha. Đó, một số máy là chép BIOS lại là không vào Windows nha cả nhà. Cái đó mới gọi là phức tạp nha. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kích nguồn, hồi hộp và chờ đợi nó vào Windows thôi. Nhiều khi lên hình thì chưa chắc là ăn tiền nữa cả nhà, còn nhiều vấn đề nữa. Vậy là khỏe một bước rồi nha cả nhà. Hiện tại nó đang load chưa win, vậy là đã nhận M2 của khách rồi. Còn nhận wifi nè, âm thanh nè, những cái đó nhận xong rồi mình phải kiểm tra lại những linh kiện khác coi có vấn đề gì không nữa, để mình báo khách báo một lần một cho nó tiện.
Vậy là máy khách có mật khẩu rồi cả nhà ơi. Giờ mình sẽ tắt máy, mình gắp lại hoàn chỉnh luôn nha. Nhiệm vụ của mình đã làm cái máy lên hình tốt rồi, hoạt động tốt. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra. Ventêm wifi này mình sẽ gắn lại cho hoàn chỉnh. Mình gắn lại cái nắp này nha cả nhà. Vào đúng vị trí. Hai con ốc chỗ này là hai con ốc đặc biệt khác màu, khác kích cỡ.ในchỗ này nãy có hai con ốc thì mình bắt ốc lại luôn. Bây giờ mình sẽ gắn pin. Mình gắn chắc pin lại luôn nha cả nhà. Còn bước cuối cùng là mình đậy cái nắp mặt đề lại. Bắt ốc rồi nhé cả nhà. Bây giờ mình sẽ liên hệ và báo giá cho khách hàng thôi. Rồi, vậy là xong nhé cả nhà.